Vâng. Bài này bài gì Phước? Happy New Year. Giới thiệu đi cơ. Đây là bài. Nhìn đây. Đây, vừa rồi thì các bạn cũng đã nghe bài Happy New Year, chúc mừng năm mới, bởi ban nhạc ABBA. Mình đã mất khoảng gần 3 tuần, 2 tuần rưỡi để đánh được bài hát này. Để đánh được bài hát này, các bạn cần phải có sự kiên trì tập luyện mỗi ngày như Cristiano Ronaldo để có thể đánh được bài hát này một cách mượt mà và trơn tru nhất. Tuy có thể hơi vấp một chút xíu, nhưng mà do đó cũng là thành quả mà mình đã tập luyện hơn 2 đến 2 tuần rưỡi của mình rồi ạ. Chúc mừng năm mới. Và bây giờ thì mình tạm biệt các bạn và mình chúc các bạn có một năm mới thật là vui vẻ, an khang, thịnh vượng, bình an, dồi dào sức khỏe và dồi dào sức khỏe và dồi dào sức khỏe, học giỏi, chăm ngoan, rồi công việc thuận lợi và thuận buồm xuôi gió. Từ đây thì phần trình diễn và lời chào mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn và tạm biệt các bạn đã xem một bản trình diễn Happy New Year vừa rồi của mình ạ.